Cảm ơn các bạn đã trở lại kênh của Vicky Đặng. Với niềm đam mê trồng cây, nấu ăn và trang trí, mình hy vọng mình sẽ truyền tải năng lượng tích cực này cho các bạn. Hy vọng video sẽ đem đến niềm vui và hữu ích cho mọi người. Xin các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ mình. Trong video này thì mình sẽ quay khu vườn vào cuối tháng 3 và chia sẻ sự thành công và thất bại trong quá trình ghép nhánh táo tàu. Đây là sự chia sẻ về kinh nghiệm bản thân và mình biết rằng có rất nhiều cô chú các bạn rất là giỏi về ghép táo tàu. Xin cho mình biết ý kiến để học hỏi thêm. Hello, Vicky xin kính chào cô chú và các bạn. Hôm nay thì sáng sớm mình tranh thủ quay video khu vườn phía sau cho cô chú các bạn xem. Thì mọi người cũng biết là trước đó mình dùng cái phần này, cái khu vực này để mình đem những cái cây của mình vào rồi mình bọc lại. Thì sau mấy ngày cực khổ dọn dẹp đem ra cô chú và các bạn ơi, xong rồi sạch sẽ thì mình mới quay cho mọi người xem. Mình cũng đã cho đi bớt những cái cây mà mình thấy mình không cần thiết. Và bây giờ mình sẽ quay những cây còn lại trong khu vườn nhỏ này nha cô chú các bạn. Trước đó thì mình có đi cắt tỉa những cái cây nho. Những cái cây nho này cần cắt tỉa trước khi mùa xuân nó tới. Thì mình đã cắt bớt những cái nhánh nó ngắn cỡ như vậy nè cô chú các bạn. Thì nó đang ra cái chồi non để chuẩn bị phát triển cho mùa xuân. Nếu mình không cắt tỉa thì cái trái mà mình thu hoạch năm nay nó sẽ không có được to và không được nhiều. Cho nên cắt tỉa rất là cần thiết cho những cây nho, cầu hay là những cái loại khác. Thì năm nay mẫn cầu Vicky cắt tỉa hơi trễ bởi vì ở trong cái greenhouse nó chật quá, mình không có vào được. Cho nên năm nay mình rút kinh nghiệm là mình cho bớt những cái cây kia đi để mình có chỗ mình vào mình chăm sóc và coi những cái cây nó phát triển làm sao để mình cho đủ nước. Mình cũng đang trong quá trình dọn dẹp cho nên cũng chưa có xong hết. Cây cóc thì bắt đầu nó phát triển lại rồi, nhưng mình cũng sẽ cắt tỉa bớt đi để cho nó khỏe lại. Nó rụng hết lá luôn. Bên đây thì cây ổi strawberry của người chị tặng á, bắt đầu nó đang ra hoa rất là nhiều. Và trước khi mà mình cho nó vô cái greenhouse trước khi mùa đông tới thì mình cũng đã thay chậu và cho đất tốt vô rồi. Cho nên khi mùa xuân đến thì những cái cây này nó chỉ có tha hồ mà phát triển thôi. Năm trước thì nó không có trái, nhưng bắt đầu năm nay mình thấy nó đang phát triển khá tốt luôn. Những cái hoa hồng này nó đang bắt đầu ra hoa, nó có nhiều nụ đầy luôn. Và khi nào ra hoa mình sẽ quay cho mọi người xem. Còn đây là cây seri Nam Mỹ, cũng đang ra lá. Seri Nam Mỹ đang ra hoa và cũng đậu trái rất là nhiều. Ở bên đây mình thấy đậu được một trái. Cô chú các bạn thấy không? Hoa hồng này rất là đẹp. Đây là hồng leo cô chú các bạn ơi. Đó, cái chậu này mình mua, đây là tên của em đó, Florentina. Hoa rất là đẹp. Cây hoa hồng này nó phát triển rất là mạnh, cho nên mình phải cho nó một cái chỗ thiệt là thoải mái, to, một cái chỗ rộng để mà nó tha hồ phát triển. Và bên đây mình đã cắt bỏ cái hồng bên đây rồi, cho nên nó sẽ leo qua bên đây. Mình sẽ giữ cái khu vực này thoáng để nó có đủ ánh nắng. Những cây táo tàu thì mình gom lại trong một cái khu vực bên đây cho nó có anh em chị em nó đứng chung với nhau. Cây ổi diamond này nó chịu lạnh rất là tốt luôn.
Khi mà mình để nó trong cái greenhouse, nhiệt độ cũng xuống có nhiều lúc thấp lắm, nhưng mà ảnh vẫn phát triển bình thường. Còn những cái ổi khác thì không có khỏe bằng cái anh này. Ổi Diamond này là trồng từ hạt. Và hy vọng là năm nay ổi này sẽ cho mình trái và đang thử là mình trồng từ hạt như thế nào nha, để mình so sánh cái ổi mình ăn năm ngoái mua ở vườn chị Linh đó. Những cây mẫn cầu thì mình chỉ có một vài cây. Cây bên đây á là cây na dai hoàng hậu, rất là dễ thương luôn. Đây là cây mẫn cầu mà trồng từ hạt của một cô tặng cho mình. Thì mình cắt tỉa nó xuống. Úp một thì mình sẽ để dành để mình ghép những cái loại ngon vô. Tại mình không thích úp một cho lắm, úp hai thì mình thấy ngon hơn. Đây là cây mẫn cầu do thái đỏ, vẫn còn một trái. Mẫn cầu Sihanouk, cây cũng khá khỏe. Đây là cái gốc ghép của nó ngay chỗ này. Cây mẫn cầu sầu riêng. Đây là cây ổi Florida mình trồng từ hạt. Táo tàu Chico phát triển rất là tốt. Mình thấy nó đang ra hoa quá chừng. Hy vọng là nó cho mình trái 2 đợt. Những cái hoa này hy vọng nó đậu. Khu vực bên đây thì mình cho những cái cây cam, chanh, quýt, bưởi cùng chung với nhau. Năm nay cây bưởi đỏ này nó bông nó đầy luôn, nó đầy nghẹt luôn. Chưa bao giờ mình thấy cái cây bưởi mà nó phát triển kinh khủng như vậy. Và mình nghĩ là tại vì mình thay đất trước, cho nên trong cái lúc mà nó ngủ trong hoặc là nó dưỡng ở trong greenhouse thì nó đã hấp thụ được nhiều chất dinh dưỡng tốt rồi. Thơm ơi là thơm luôn cô chú các bạn ơi. Nó thơm ngào ngạt. Và mình thấy nó cũng đậu được rất là nhiều trái luôn. Hy vọng là nó cho mình chừng một vài trái mình ăn thử thôi, chứ mình không có mong đợi nó đậu hết cái cây này, sao nó chịu cho nổi. Tại vì cái gốc của nó cô chú thấy nó đâu có to đâu, cái gốc chút xíu như vậy à. Mà nó cho bông đẹp quá. Những cái lá nào xấu xấu thì mình bỏ đi để nó nuôi cái bông, cái trái này. Và bên đây là cây tắc chua lùn mà mình yêu quý nó lắm luôn cô chú ơi. Mình trồng cái cây nào mà nó theo mình mười mấy năm là mình thấy là nó rất là trung thành luôn. Những cái năm trước đó, nó cực khổ với mình lắm cô chú, mình không có chăm sóc nhiều, lá của nó xấu xí, nó vàng khè, nó không có phát triển. Thì năm nay mình thấy nó có vẻ nó vui rồi, nó ra lại những cái nhánh mới. Hồi xưa cái lá nó như vậy nè cô chú, nó xấu xí như vậy nè, và mình sẽ bỏ bớt những cái lá này đi. Dạ, mình cảm thấy có lỗi với cây này quá, không có chăm sóc. Bây giờ mình có được chút xíu kinh nghiệm, mình biết cách chăm sóc chút rồi, thì mình sẽ hứa là sẽ cho em này phát triển tốt hơn. Cây chanh mễ, trái nhỏ nhỏ. Mây hoa. Cái bồn này là mình đang làm compost, làm phân hữu cơ. Mà lúc mà mình bỏ những cái hạt bí á, mình không biết cái gì bí gì luôn. Mình chỉ nhớ là bí đỏ với lại bí tròn. Mà bây giờ mình nhổ em lên, mình phải chuyển qua chỗ khác. Trong đây cũng có mười mấy cây mà không biết loại gì.
Mà trong đây nó phát triển kinh khủng, phải nói là chưa bao giờ mình thấy mà nó phát triển dễ sợ. Còn những cái bí mà mình ương ở ngoài đâu có bằng. Mình sẽ cho mấy em này ra và trồng chỗ khác, tại vì đây là những cái đất tốt ở trong đây mình đang làm phân. Hôm nay mình sẽ khoe cái cây kitsu cho cô chú các bạn xem nha. Quýt kitsu năm nay mình thấy nó đậu trái kinh khủng, chưa bao giờ mình thấy nó phát triển khá tốt luôn. Nó phát triển rất là tốt. Nhánh nào cũng có trái đậu hết. Mừng quá đi. Và với cái kinh nghiệm năm trước á, thì mình sẽ không để nó kế những cái cây tắc chua của chú ơi, cho nên nó sẽ bị lai. Nếu không á, thì trái nó sẽ bị chua chua và nó biến thành cái hình khác, trái khác. Cho nên mình sẽ để riêng nó ra và cho nó tập trung phát triển đúng cái loại của nó. Cây quýt, cây tắc nào nó cũng có hoa và đậu trái hết. Cây chanh Thái, bên khu vực này mình cho một dàn quýt tắc bên đây, và kế bên đó thì mình cho một dàn ổi các loại. Và mình sẽ quan sát, nếu như cây ổi năm nay cây nào có cái năng suất cao thì mình sẽ giữ lại. Còn mấy em nào mà không có cho trái, năng suất thấp thì mình sẽ cho mấy em đi. Bởi vì cái lý do là mình không có nhiều đất, và khi mùa lạnh thì mình cũng không có nhiều chỗ, mà mình sẽ hạn chế lại. Cây nào mà nó cho trái ngon, nhiều trái thì mình giữ, cây nào yếu không phát triển thì mình sẽ nhờ những cô chú anh chị nào mà giỏi chăm sóc giùm mình, hoặc là có chỗ nhiều ở trong cái greenhouse thì có thể đem nó vô dưỡng được. Chuẩn bị mình cũng sẽ trim bớt những cái nhánh ổi này để cho tập trung phát triển. Thì đây là mấy trái mà nó mọc trong cái mùa lạnh ở trong cái greenhouse, nó vẫn còn nhưng nó không có phát triển tốt, không có to, nó cũng đều đều như vậy. Mình thì trông mong những trái mới năm nay nó sẽ phát triển tốt hơn. Mình thấy có con trái trong đây nó có vẻ là mới ra, thì cô chú các bạn thấy nó có vẻ nó khỏe hơn là những trái đã mọc rồi. Dạ kính thưa cô chú và các bạn, video hôm nay á, thì mình chủ yếu là mình sẽ chia sẻ cái kinh nghiệm mà mình ghép táo tàu năm trước. Cái gì mình học được, mình trải nghiệm qua, mình thấy thất bại và thành công thì mình sẽ chia sẻ qua video của mình. Để cô chú các bạn mà chưa có ghép táo tàu thì có thể hy vọng là những cái kinh nghiệm này giúp cho các bạn nào không dám ghép, sợ ghép không thành công hoặc là thấy khó thì hãy thử một lần. Và năm trước khoảng tháng 9 mình có đi qua nhà của người chị, mình rất là thích cái giống táo tàu đó, nhưng mà nếu mà kêu mình về mà trồng từ hạt hoặc là giâm cành á thì nó rất là lâu. Và để mình chia sẻ cô chú xem là mình đã giâm cành và đã trồng từ hạt như thế nào. Ở đây là mình có một cây, cô chú các bạn thấy nha, cái cây này là mình giâm cành và mình đã giâm cành rất là nhiều cành luôn. Mình đã bỏ hết rất là nhiều và chỉ có một cành duy nhất nó lên. Mình sẽ mở ra cho cô chú các bạn xem cái đất bên trong như thế nào, cái rễ của nó phát triển ra sao nha.
Đây là nhánh táo tàu Sihon. Chưa thấy nè. Rễ ra rất là khó, mà chỉ được có một cái rễ chút ép thôi. Nó ra từ đây. Thì ảnh cũng sống lại, ảnh cũng thức dậy, ảnh cũng có cái nhánh nhỏ ra. Và cái rễ thì nó không có phát triển mạnh cho lắm, cho nên mình sẽ cho một ít bone meal vô để nó phát triển cái rễ này ra mạnh hơn. Đó, vậy là cái phần mà giâm cành đó thì nó rất là khó giâm, cái tỷ lệ thành công nó cũng không có cao. Và trồng từ hạt. Ok, mình sẽ cho cô chú xem một cái cây mình trồng từ hạt luôn. Cũng là năm vừa rồi tháng 9 năm 2024. Đây mình có ghi cái ngày luôn. Ngày 29 tháng 9, cuối tháng 9 mình cho hạt xuống. Nó cũng đang ra cái chồi non nhỏ nhỏ. Và nó trần ai lắm cô chú ơi. Nó lâu và mình phải giữ cái độ ẩm thường xuyên để nó không có bị hư cái hạt. Và cái hạt này, cái cây này không biết bao lâu nó mới thành một cái cây to để mình có thể mà thu hoạch trái được. Đó. Chính vì cái khó khăn của hai cái loại này thì mình nghĩ ghép táo tàu nó sẽ tiết kiệm thời gian của mình nhiều hơn. Và sau khi ghép thì mình thấy nó rất là dễ đậu, dễ thành công và tiết kiệm rất nhiều thời gian. Tàu mà mình đã ghép năm trước khoảng tháng 9 khi mà qua nhà của chị Tracy á, thì chị cho mình nhánh, bởi vì cái tháng đó chị cắt trim cành thì mình sẽ những nhánh đó về mình ghép. Và không phải ghép là lúc nào cũng thành công, cho nên mình sẽ muốn chia sẻ những cái thất bại của mình để cô chú và các bạn tránh được cho lần sau mình ghép nhánh táo tàu. Mình sẽ chia sẻ những cái điều mình nên trước, rồi sau đó Vicky sẽ chia sẻ những cái sự thất bại. Quan trọng nhất đó là mình sẽ chọn rootstock, là cái cây mà mình sẽ ghép vào. Cái cây đó phải khỏe, ghép là thường là phải nên là một cái cây táo hoang, táo dại. Thí dụ đây, cô chú nào mà có trồng cây táo tàu mà mình mua ở ngoài mà gốc ghép á, thì những cái cây con mà mọc lên từ cái gốc ghép á, thì nó sẽ là cây táo dại. Những cái cây táo con này mình có thể bứng lên, mình sẽ dưỡng nó cho rễ nó phát triển tốt, rồi mình để dành, mình làm rootstock, mình ghép những cái nhánh táo tàu ngon vô. Đừng có bỏ nó. Đây là những cây mình sẽ dưỡng. Khi mình bứt lên á, mình phải dưỡng rễ thiệt là tốt thì mình mới ghép nha cô chú các bạn. Chứ mình ghép liền thì nó không có đủ sức để mà nó nuôi cái nhánh mới. Đó là điều thứ nhất, là mình chọn rootstock, gốc táo tàu dại. Mình không có táo tàu dại thì những ai mà trồng được những cái cây táo tàu mà từ hạt á, đây là cây táo tàu trồng từ hạt, nó phát triển rất là mạnh cô chú. Táo tàu mà trồng từ hạt thì mình ghép những cái nhánh vô nó rất là khỏe. Okay. Còn nếu mà cô chú mà ghép nhánh vô một cái cây mà đã ghép trên một cái cây táo tàu dại rồi thì cái phát triển của nó sẽ không bằng những cái cây mà mình ghép vô cái cây táo tàu hoang hoặc là cây táo tàu trồng từ hạt. Và sau khi mình chọn được một cái gốc chuẩn và khỏe thì mình bắt đầu mình sẽ chọn những cái nhánh mình ghép táo tàu. Và thường thì cô chú các bạn nhớ tìm những cái nhánh nào mà nó từ một cái cây mẹ nó khỏe, cái nhánh nó cũng phải khỏe và mình mới có thể ghép được. Còn nhánh nó yếu thì cái tỷ lệ thành công sẽ rất là thấp. Và cái size của nhánh, đây là những cái size chuẩn, size rất là dễ phát triển, những cái nhánh nhỏ xíu như vậy, nhỏ hơn cọng đũa luôn á. Đây là những cái nhánh mới của cái cây táo tàu đã phát triển, hoặc là như vậy, size như vậy thì cũng tốt luôn. Đây là cái size chuẩn mà cô chú và các bạn nên dùng để ghép và tránh những cái nhánh to. Mình sẽ quay cho cô chú các bạn xem những cái nhánh to và rất là khó thành công. Ví dụ cái nhánh to như vậy nè là tỷ lệ thành công rất là thấp và mình nên tránh nha. Mình đừng thấy cây nhánh to thì mình mất thời gian và sẽ không thành công. Và thí dụ như mình nhìn lên cây táo tàu của mình mà cô chú muốn biết là cây nhánh nào mình nên cắt để mà ghép
Thì thường thường những cái nhánh mới mọc sau này là những cái nhánh này. Mình không nên dùng nhánh này để ghép, tỷ lệ thành công sẽ không có đâu, rất là khó. Ví dụ năm nay mình thấy có một cái nhánh mới phát triển đây, cái nhánh này khi mà tới tháng 10 á, mình sẽ có thể dùng cái nhánh này là nhánh mới để mình ghép thì tỷ lệ thành công rất là cao. Còn xài những cái nhánh cũ này thì sẽ không dễ đậu bằng những cái nhánh mới sau này ra năm này. Đó là cách chọn cái nhánh để mà ghép táo tàu. Và thời điểm để mà ghép táo tàu thì đây là thời điểm tốt nhất là mùa xuân. Vào đầu mùa xuân trước khi táo tàu ngủ dậy. Tránh ghép táo tàu vào mùa hè, khí hậu nóng, không đủ độ ẩm. Và có thể ghép táo tàu vào mùa thu. Vicky đã thành công và ghép được tháng 9, cho nên đó là hai cái mùa mà mình có thể ghép táo tàu. Tại vì tháng 9 mình trim nhánh thì lúc đó mình sẽ có nhánh mình ghép. Nếu như mà mùa thu là cái thời điểm mình cắt nhánh và mình không có muốn ghép cái thời điểm đó, thì đây là cái cách mà cô chú có thể dùng để dành cái nhánh của mình cho mùa xuân mình ghép. Và đây là cách bảo quản những cái cành này khi mình cắt vào tháng 10, tháng 9. Mình sẽ có thể giữ những cái cành này trong tủ lạnh được trong 1 năm luôn. Đầu tiên thì mình cần một cái miếng paper towel như vậy. Mình chỉ cần cho sệt nước thiệt là ít thôi, không cần nhiều lắm cô chú các bạn. Mình chỉ cần cái miếng này nó vừa ướt mềm như vậy thôi, đừng có ướt đẫm quá nha. Vừa đủ cái độ ẩm cái giấy mình fill được rồi là mình sẽ bọc nó vô. Mình sẽ bọc nó vô đây. Mình sẽ bỏ vào bịch Ziploc. Đừng có đậy kín quá nha cô chú, sẽ bị mốc. Mình cũng như vậy thôi. Rồi mình bỏ tủ lạnh, mình sẽ giữ được cả năm luôn. Đây là cái kinh nghiệm chia sẻ từ một người anh chuyên ghép những cái cây táo tàu và tỷ lệ thành công rất là cao. Thì mình học được từ những anh chị đi trước thì mình sẽ chia sẻ lại cho mọi người. Mình nhớ nên kiểm tra nha. Mình kiểm tra để nếu mà mình thấy mốc ẩm thì mình sẽ giải quyết ngay lúc đó, chứ đừng có nghĩ là bỏ vô tủ lạnh rồi cái là nó sẽ như vậy luôn. Thường mình nên kiểm tra cái nhánh để bảo quản cho nó thật là tốt. Thì trong cái thời điểm tháng 10 trở đi, những cái nhánh táo tàu này nó sẽ ngủ đông ở trong đây. Nó sẽ giữ những cái chất dinh dưỡng trừ trong cái nhánh của mình trong đây, mà mình sẽ có thể lấy ra mùa xuân để mình ghép nhánh. Tại vì ở Mỹ á, thì mình phải trải qua một cái mùa đông, cho nên mình muốn chia sẻ kinh nghiệm này. Còn ở Việt Nam thì chắc là không cần phải qua cái giai đoạn này đâu, tại vì cây táo tàu bên đó không có bị qua một cái mùa lạnh như bên Mỹ. Và tiếp theo á, thì để giữ vệ sinh cho những cái nhánh mà mình cắt ra thì những cái dụng cụ mình sử dụng mình cần phải làm cho sạch. Và sau khi mình đã ghép cái nhánh táo tàu này vô rồi, mình bọc Ziploc lại. Mình bảo vệ cho nước nó không có vô, sắp tới trời mưa cho nên mình sẽ bọc kỹ lại, không cho nước vô. Thì mình giữ ẩm cái nhánh này. Mình sẽ kiểm tra thường xuyên nha. Một điều lưu ý thứ hai là thí dụ cô chú ghép cái nhánh này đi, dùng cái nhánh này để ghép một cái loại khác vô thì mình sẽ cắt hết lá nha. Mình đừng có cho những cái lá nào mà mọc ở bên dưới đó phát triển. Và cái size nhánh ghép cũng tương tự với cái size của những nhánh này. Ví dụ như nhánh này đây, mình ghép không thành công. Bây giờ mình sẽ cắt hết cái nhánh này, mình cắt xuống đây mình sẽ ghép lại. Mình sẽ bỏ cái lá này đi, mình không cần, bỏ hết. Và mình sẽ dùng cái nhánh này mình ghép một loại mới vô. Bỏ hết nha cô chú các bạn. Bỏ hết luôn. Đó. Mình sẽ cắt lại xuống đây. Và khi mình ghép những cái nhánh nào mà nó có cái lá thì mình nên bỏ nha. Mình bỏ hết cái lá này đi. Đừng có cho nó phát triển. Để rồi nó sẽ đâm ra một cái chồi mới, lá mới cho mình. Bỏ hết, bỏ sạch hết. Hôm nay thì mình không có cái thép kia, mình xài đỡ thép này.
và mình sẽ order thép kia về. Và sau khi mình đã ghép cái nhánh của mình rồi thì mình nên dành thời gian để mình ra mình kiểm tra thường xuyên. Nếu như mà cái nhánh ghép của mình nó thành công thì khoảng trong 10 ngày là mình thấy được cái hiệu quả của nó. Đó là ghép khi mùa xuân nha cô chú. Còn nếu mà ghép vào tháng 9, tháng 10 thì mình cũng thấy được. Mình cũng thấy được nó đâm chồi ra. Không có rõ bằng mùa xuân thì mình thấy cái sự phát triển nó nhanh hơn, nó mạnh hơn. Còn mùa thu tháng 9, tháng 10 thì mình cũng đã thấy nó đã ra những cái lá non, nhưng nó sẽ trải qua một cái mùa đông và những cái lá đó nó sẽ bị chết, ngủ đông tiếp. Thì mùa xuân là cái thời điểm lý tưởng nhất để mà ghép táo tàu. Những cái nhánh khỏe thì khoảng 10 ngày mình sẽ thấy được cái sự phát triển của nó. Còn những cái nhánh không khỏe thì khoảng 3 tới 4 tuần mình mới biết được kết quả. Bây giờ thì Vicky sẽ chia sẻ cho cô chú và các bạn cái sự thất bại của mình nha. Đầu tiên á, những cái điều mình nên tránh đó là không nên ghép táo tàu vào cái mùa nóng. Mùa hè là cái mùa mà mình không nên ghép những cái cây gì hết, bởi vì nó khó mà thành công. Mùa hè thì thường mình thấy là cây nó thiếu độ ẩm rất là nhiều và nhiệt độ nó cũng không có ổn định nữa. Lúc thì nóng kinh khủng, lúc thì ta nói là cái mùa hè là cái mùa mà người nông dân trồng cây khổ nhất luôn á. Nhất là ở bên cái tiểu bang Texas này, nó nóng lên cả 100 độ hơn luôn. Cho nên mọi người nên tránh ghép táo tàu vào mùa hè. Kinh nghiệm thứ hai là chọn cành. Chọn cành á, thì mình không nên chọn cành quá to và những cành khô từ cây yếu, cây mẹ yếu. Đây là những cái cành mà mình đã thất bại. Tại vì cô chú các bạn thấy nè, nó cũng khá to và nó sẽ không thành công. Cái màu của nó đã đổi thành màu nâu sáng rồi, có nghĩa là cái nhánh này đã không thành công. Tiếp theo, hên xui nữa cô chú. Mình cũng hên á, là cái nhánh này cũng khá to, nhưng mà nó đã chịu ra một cái nhánh mới cho mình đây. Đây là những cái nhánh táo tàu Sihon mà mình đã ghép được thành công. Cho nên cái tỷ lệ thành công của nó rất là thấp nếu mình chọn cái nhánh to sai cỡ như vậy. Chú thấy không? Cái nhánh này cũng không thành công. Và khi mà mình ghép á, thì mình nên ghép nhiều hơn một nhánh. Tại vì không chắc là cái nhánh đó nó sẽ ra. Thì mình phải ghép với từ 1-2 nhánh trở lên. Để khi mà cái nhánh kia không thành công thì mình vẫn còn 1-2 cái nhánh còn lại để tiếp tục nó phát triển cho mình. Và cái điều nên lưu ý là mình không nên cắt quá dài. Theo như mình thấy thì cái nhánh này nó hơi dài. Mình có thể tiết kiệm cái cành của mình. Cái nhánh này á, mình có thể ghép được 2 chỗ luôn. Là từ đây, cô chú các bạn thấy nè, từ đây ra đây, mình cắt ở đây đi. Thì cái nhánh này mình có thể ghép thêm một cây nữa, một cành nữa luôn. Cho nên tỷ lệ mà cắt cái nâu nhỏ thấp cỡ một nâu thôi á, thì thành công sẽ cao hơn là 2 nâu. Khi mà mình kiểm tra nhánh táo tàu của mình mà mình thấy không thành công, điểm thứ nhất đó là mình sẽ thấy cái nhánh trên đây không có một cái lá nào phát triển. Cái màu nâu của nó xuống cái màu này. Và sẽ có một cái nhánh mới từ một cái gốc của cây mẹ lên. Có nghĩa là cái nguồn dinh dưỡng của cái cây mẹ nó chỉ vô cái nhánh này thôi, nó không vô được cái nhánh này. Thế là mình đã thất bại. Và thường thì nếu mà mình kiểm tra nó liền lập tức thì mình có thể chữa được bằng cách lấy nó ra mình ghép lại một cái nhánh khác. Nếu mình kiểm tra đúng lúc thì cái nhánh này nó sẽ không có bị chết. Mình có thể cắt lại, trim lại rồi làm lại. Và đây là cái dấu hiệu là không thành công. Hoặc là mình sẽ dùng cái cành của cây mẹ này, mình sẽ ghép một cái nhánh khác vào. Và theo như cái nhánh này mình thấy á, là mình có thể ghép được hai nhánh luôn. Cái nhánh này đối với mình thấy là nó quá dài. Thì kinh nghiệm năm sau mình ghép, mình sẽ chỉ ghép tới đây thôi. Mình sẽ cắt tới đây trước một cái nhánh ra đó, một cái nâu á. Mình sẽ
dùng cái này, cái phần này mình sẽ ghép lên một cái nhánh khác nữa. Dạ, mình cũng hơi nó may mắn là cái nhánh này đối với mình là cũng dài, là 2 cái node, nhưng mà nó cũng đã phát triển, nó đưa được lên một cái nhánh mới. Dạ, cái nhánh này thì tương đối cũng không quá dài, nhưng mình cũng có thể tiết kiệm được, mình cắt tới đây thôi. Thì cái phần này mình sẽ ghép được một cái nhánh khác nữa. Dạ, đó là và khi mà cái nhánh táo tàu mà nó quá khô thì cũng không có nên ghép nha cô chú. Mình chọn nhánh nào mới, tươi, đủ sức sống thì mình ghép. Và mình phải thường xuyên kiểm tra cái nhánh, cái cành của mình ghép thì mới biết được nó thành công hay không. Nếu mình không kiểm tra nó để mà giải quyết ngay lúc đó thì cái cành của mình nó sẽ không có phát triển tốt. Cái điều quan trọng là khi mà mình giữ chặt cái nhánh này với cái cành của cành mẹ này á, mình nên giữ chặt nha. Có một cái cây mà mình thấy nó không giữ chặt và nó bị mất nhánh, đây mình sẽ chia sẻ cho cô chú xem. Khi mà mình không dùng cái zip tie mình giữ chặt lại á, cái đây là sau khi mình đã gắn cái zip tie rồi. Cái năm trước vừa rồi trước sau khi mà cái đợt gió thổi vô cái khu vực này thì cái nhánh táo tàu này nó mất tiêu luôn cô chú, nó bay mất tiêu luôn. Tại vì cái phần ghép năm trước nó không có chắc, và khi mà gió tới mất tiêu cái nhánh luôn. Thế là mình hoảng quá rồi mình sao, cho nên cái cách mà giữ nhánh buộc chặt lại, dùng đúng cái loại tape và giữ cho nó, thì khi mà cái nhánh nó phát triển thì mình mới có thể lấy ra những cái zip tie này được nha. Còn nếu mình không có dùng zip tie thì mình nên dùng cái tape thiệt là chặt để giữ nó lại. Nếu mà khu vực nhà của cô chú các bạn mà thường hay bị gió bão nhiều thì mình nên quan trọng về vấn đề là giữ chặt cái cành ghép của mình. Và đừng quên là cô chú khi mà nó phát triển khỏe rồi, đây là dấu hiệu phát triển của cái nhánh Baby Red này, nó ra một cái nhánh mới khá mập đây nè, thì đó là cái tỷ lệ thành công rồi đó. Còn nếu mà nó ra một cái nhánh như vậy thì cũng chưa chắc nha cô chú. Mình cần thấy một cái nhánh thiệt mọc ra giống như vậy, giống như cái nhánh này. Đây là cái nhánh mới mọc ra từ cái nhánh ghép đây, thì đây là tỷ lệ thành công 100%. Còn những cái nhánh này thì mình chưa chắc, nó có thể sống như vậy, nó có thể phát triển ra như vậy, rồi mùa đông tới nó sẽ rụng những cái nhánh này, thì cũng chưa chắc là thành công nếu như mình thấy những cái nhánh nhỏ này. Và đây là cái cây táo tàu zigzag. Okay. Đó, cô chú cũng thấy nha, năm trước mình cũng có khoe cái cây này, nhưng mà nó chỉ ra những cái nhánh như vậy thôi, rồi cái mùa đông nó ngủ, nó rụng hết. Đó, nó rụng hết cái nhánh này nè. Này. Bây giờ năm nay thì nó mới chịu ra một cái nhánh chính, đó là cái nhánh mập, mềm. Đây là cái nhánh mà nó sẽ thành một cái nhánh bự cho mình. Còn những cái nhánh phụ này á chỉ là những nhánh phụ thôi. Đây mới là cái nhánh chính mà cho mình biết là cái sự phát triển của cây táo tàu này là đang sung sức. Bây giờ mới chính xác, năm nay mới chính xác là cây zigzag này nó đang phát triển cao hơn. Chứ năm ngoái nó cũng ra một cái chùm, thì nó cũng cho mình trái, nhưng mà nó không có khỏe bằng cái năm nay. Tiếp theo thì mình xin mời cô chú và các bạn cùng mình shopping, mua tape để mà mình ghép cành nhé. Mình mở phone lên và vào cái website Amazon Shopping. Sau đó bấm vào chỗ search. Mình đánh vào chữ Parafume Grafting Tape. Sau đó nó sẽ cho mình rất nhiều sự lựa chọn bên dưới. Mình thấy có rất nhiều sự lựa chọn bên dưới, nhưng có 2 size mình thấy là mình cần mua. Thứ nhất là một cái loại nửa inch thì họ bán 11 đồng mấy ở phần đầu trên cùng. Còn kéo xuống dưới đây mình thấy có một cái này thì nó dày khoảng 1 inch bán 13 đồng 99. Tùy theo cô chú cần, thích cái loại ngắn hay loại dài thì mình mua. Mình có thể mua 2 loại luôn. Nhưng mà giá nó hơi mắc so với những cái loại tape thường mà mình mua những lần trước, bởi vì nó rất là dày và chắc.
Thì sau khi mình lựa chọn cái sở thích tốt nhất thì mình sẽ cho vào cái xe shopping của mình, add vào shopping cart, rồi mình sẽ check out và nó sẽ ship tới nhà cho mình. Tùy theo cái công ty nó bán thì nó ship nhanh hay chậm là tùy. Đây là hai cái nhánh mà mình ghép được cho một người cô từ cái cây táo tàu dại. Cây táo tàu dại nó mọc lên dưới đây nè cô chú các bạn. Đó, cái gốc của nó rất là khỏe luôn. Nhưng mà mấy cái trái này á, khi mà mọc ra nó chỉ có thấy ăn được hạt à. Còn cái thịt không có nhiều, tại vì cây táo dại á, nó không có ăn không có được. Thì mình ghép, oh no, đây nè. Mình ghép rất là nhiều si hon vô đây. Cái nhánh này cũng thành công rồi. Đây, nhánh này thành công. Nhánh này cũng thành công luôn. Nó ra cái nhánh mới đây. Nhánh này mới đẹp nè. Khỏe luôn á. Nhánh này cũng thành công luôn. Mình ghép hơi dài nha, nhưng mà nó vẫn thành công. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị mình cắt hết mấy cái zip tie này đi. Mình sẽ buộc một cái zip tie mới rất là nhẹ luôn, không có chặt quá, để cho cái phần này nó phát triển to hơn. Wow, khỏe dễ sợ. Coi như là mình ghép 3 nhánh là thành công ở đây. Ồ, hên quá cô chú này nó đang ra chồi non. Cái nhánh này cũng khá to nha. Nhưng mà tại vì hình như mình ghép ở trên cái ngọn trên đầu luôn á, thì nó phát triển. Mình nhìn bên đây thì mình cứ tưởng nó chết, nhưng mà mình quay qua bên đây mình thấy, đây nè cô chú các bạn ơi, cái chồi nó lên nè. Không quay rõ cho cô chú các bạn xem. Đó, cái chồi non nó ra rồi, mừng quá. Mình thấy cái nhánh này được rồi. Thứ nhất đó là mình chọn cái nhánh để mình ghép là quan trọng nha. Thứ hai là cái cành để ghép vô cái nhánh, nó cũng quan trọng luôn. Mừng quá. Rồi, được rồi. Coi như là mình ghép 1 2 3 4 nhánh bên đây. 4 nhánh bên đây thì chỉ có một nhánh. Oh no. 4 nhánh bên đây thì 4 nhánh đậu hết. Nhánh này cũng ra chồi non. Nhánh này cũng ra chồi non. Nhánh này cũng ra luôn, và nhánh này cũng ra luôn. Coi như cây này là thành công. Tại vì cây này tất cả đều là từ cây táo tàu dại nó lên. Thì sau này những cái cây này mình cũng sẽ ghép được luôn. Còn bên đây cái cây này là cây sugar cane, thì mình ghép cái nhánh này vô, nó cũng thành công. Nhưng mà cái nhánh này không thành công. Đó, bây giờ mình tháo hết mấy cái zip tie đây rồi. Mình chỉ gắn một cái hờ thôi, nhẹ thôi, không cần bó chặt. Mình chỉ giữ cho cái mối ở đây nó chặt nhẹ thôi, để rủi gió thì nó không có bay cái nhánh của mình. Tại nó cũng chưa có hẳn là nó sẽ liền mối, cho nên mình chỉ hờ vậy thôi, không quá chặt nha, để nó cho nó cái hơi nó, để cho nó có cái khoảng trống, nó phát triển cái nhánh bự ra. Bây giờ mình thay hết zip tie cũ, mình cho zip tie mới rất là nhẹ luôn. Mình thấy là mình di chuyển rất là dễ nè. Cái này là chỉ vừa đủ chặt để mà bảo vệ gió không có thổi gãy mất cái cành này thôi. Dạ, Vicky hy vọng là những cái chia sẻ về thành công cũng như thất bại sẽ giúp cho cô chú và các bạn có thêm cái động lực để mà ghép táo tàu. Nếu như mà ai mà chưa ghép thì mình cứ thử đi. Mình thử một lần, khi mình thấy mà nó thành công rồi thì nó vui lắm luôn á cô chú các bạn. Mình không nghĩ là mình có thể ghép được, và nó cũng sẽ tiết kiệm rất là nhiều thời gian. Thay vì mình trồng táo tàu từ hạt, hoặc là mình trồng táo tàu từ cái cách mà chiết nhánh. Cây táo tàu mà chiết nhánh á, thực sự á, nó sẽ không có khỏe bằng cây táo tàu mà mình ghép vào một cái cây rootstock. Cây táo tàu dại, nó mọc kinh khủng lắm cô chú ơi, cho nên người ta mới dùng cái rootstock đó để mà ghép vào. Chứ chiết nhánh ra từ đây nó cũng không hẳn sẽ phát triển tốt và chịu đựng mùa đông tốt bằng những cái cây mình ghép trên cái rootstock từ cây táo tàu trồng từ hạt.
hoặc là cây dại nha. Đó là cái kinh nghiệm mà mình học được từ bản thân sau khi ghép, và từ những anh chị đã từng ghép và chia sẻ cho mình. Và video mình đặc biệt cảm ơn anh Ngọc nha. Anh Ngọc cũng đã chia sẻ thêm để mà mình có cơ hội mình chia sẻ lại cho cô chú và các bạn. Nếu như mà các bạn và cô chú muốn xem cái cách Vicky ghép táo tàu, ghép nhánh đó, thì Vicky sẽ bỏ cái link ở dưới cái phần mô tả đó, để mà cô chú các bạn xem. Và mình kính chúc mọi người có một tuần lễ thật là tốt đẹp và hạnh phúc. Cảm ơn các bạn đã đăng ký kênh và ủng hộ mình, và xin hẹn lại video tiếp theo. Bye bye!